Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm một cái máy tỉa hàng rào, máy cắt cỏ bằng motor 775 này nha. Đây mình xài một cái khớp nối trục cho motor 775 này. Hai cái nút bịch 49, một cái co 49, mũi khoan này, mũi khoan 18 mm này, khoan vừa cái chỗ này, hai gạch này, đầu nó búp xe, đoạn ống 49, đây là lưỡi cưa sắt nè, lưỡi cưa sắt mình cắt ra để làm cái lưỡi cắt luôn, cái bàn chải đánh răng, đoạn dây điện.
Giờ mình sẽ tìm cách cắn cái thao này vô để làm cái đồ da trắng này nghe các bạn.